càng nhỏ xíu. Cái cây này thì không đến nổi, nhưng mà bộ rễ nó vẫn bị hối nhiều, các bạn thấy không? Và còn cây bên đây nữa, thật là đau lòng luôn. Cây bên đây thì nó có hai cái vòi, nhưng mà mấy bạn thấy cái rễ nó bị hối quá nhiều, cái giá thể nó bị ướt nhem luôn nè, bị hối quá nhiều. Thì bây giờ mình xử lý như thế nào để mà mình trồng lại? Cái nhất là giúp cái vòi hoa này nó không bị mất sức. Nếu mà mấy bạn để như thế này mấy bạn trồng thì những cái rễ hối này nè mấy bạn, nó sẽ làm cho nguyên cây lan của chúng ta bị hối ha, và dẫn đến có thể chết cây lan, chết cây lan luôn đó nha, chứ không phải là nói tới cái vòi hoa nó không phát triển nữa. Còn nếu chúng ta lột ra nhiều quá, lột cái giấy này ra nhiều quá thì cái vòi hoa này nó sẽ không phát triển được nữa, nó bị mất sức và nó sẽ bị đứng lại, rất là chậm phát triển. Thì với cách thì vậy thì mình sẽ làm như thế nào? Thì hôm nay cô giáo Phật mình sẽ chia sẻ cái cách xử lý để mà mấy bạn trồng lại những cây lan hồ điệp mà lỡ mua về mà có bộ rễ bị hối nhiều như thế này, mà cho cái vòi hoa nó không bị đứng lại do bị mất sức ha. Thì đương nhiên những cái rễ mà bị hư bị hối thì chúng ta phải cắt bỏ đi, đó là cái nhất. Cái hai thì như mấy bạn cũng biết rồi, những cái lan mà mới mua về mà đang có cái vòi hoa mà mấy bạn lột cái giấy này ra hết á, thì nó sẽ làm cho cái cây lan của chúng ta bị đứng lại, đứng cái vòi hoa lại đó mấy bạn, mà nó không phát triển cái vòi hoa đó nữa. Thì vậy mình xử lý như thế nào? Thì các bạn nhẹ tay cắt hết những cái rễ hối này đi ha, nhẹ tay lột những cái rễ hối này ra nè. Còn những cái rễ xanh thì chúng ta để lại, mấy cái rễ xanh thì bạn để lại nha, mấy bạn đừng có cắt cái rễ xanh. Đây bị hối rất là nhiều luôn, mấy bạn cứ rị nó ra bình thường thôi, không có gì hết. Hồi lúc trước mình cũng có trồng một đợt về, mình xử lý không có tốt, làm cho những cái vòi hoa này nè nó bị đứng lại, nó không có phát triển nữa. Thì rút kinh nghiệm lần đó và học hỏi thêm từ những anh em trên mạng, mình rút ra một cái kết luận. Đối với nếu mà mấy bạn trồng mà những cây lan mà mới mua về mà đang có vòi hoa giống như thế này thì hôm bữa mình có làm cái video rồi, thì các bạn nếu mà cái rễ nó không có bị hối thì các bạn cứ để nguyên như thế, mấy bạn lột ra một ít giếng thôi, ý là lột bỏ ra khoảng 1/4 giếng và mấy bạn trồng lại bình thường. Thì là cách đó thì nó sẽ không có làm cho cái cây lan của chúng ta nó bị mất sức. Mấy bạn lột cái phần mấy trong đây ra các bạn, cho nó thối một xíu. Ở mấy trong đây thì rễ nó ít hơn ở ngoài, rễ nó bò ở mấy ngoài nhiều hơn ở mấy trong đó. Các bạn thấy này, dắt nó ra nước luôn đó, thấy không? Biểu vậy mình biểu sao mà cái cây lan của chúng ta nó không bị thối được. Moi ở phía trong đây ra tí xíu, đừng có cũng giống như những cái video lần trước mà mình có chia sẻ đó. Thì bạn lưu ý với mình là đừng có lấy giếng ra nhiều quá nha, đối với những cây lan đang có ngồng này nè. Mấy bạn cố gắng mằn mò làm sao mà cắt hết những cái rễ hối, nhưng mà đừng có lột giếng ra nhiều quá. Ở trong đây nó vẫn bị, đúng là không biết cái nhà vườn này người ta trước khi người ta bán người ta xử lý như thế nào mà để nó bị ướt nhiều quá đó nè, làm cho cái nguyên cái bộ rễ bị hối mất hết. Nếu mà mấy bạn lột ra hết để mà xử lý thì như nãy mình đã chia sẻ rồi, cái ngồng hoa này cỡ nào thì nó cũng sẽ bị đứng lại. Các bạn cứ để nguyên cái giếng như thế này mà các bạn cắt bỏ những cái chỗ dễ hư này hết cho mình. Đây, sau khi mình đã xử lý xong cái cây thứ hai, cắt bỏ hết những cái phần rễ bị hối, nhưng mà hạn chế lấy cái phần giếng ra. Còn những cái lá bị hối như thế này, một chút xíu trồng xong thì các bạn sẽ dùng cái lưỡi lam, mấy bạn cắt luôn ngay giai đoạn này nha. Giai đoạn này trồng xong thì chúng ta sẽ không tưới nước nữa nha bạn.
Nếu mấy bạn tưới á, là nó sẽ bị thối luôn cái bộ rễ ha. Hôm nay mình sẽ trồng 2 cây này vào trong một cái cốc này. Cốc này có đường kính là 18. Mình sẽ chêm một ít xốp dưới đây ha, ngót á. Và hôm nay mình sẽ không trồng với cái hang củi như mấy lần trước nữa, mà mình sẽ trồng với cái siêu dừa nha các bạn. Mỗi lần mình sẽ trồng với cái vỏ thông ha. Mấy bạn canh kê làm sao mà cho nó cao hơn cái hành chậu tí xíu. Cái này nè, nó cao hơn hành chậu tí xíu, cái này nó hơi bằng nè. Mình sẽ cho một ít vỏ thông xuống dưới đây. Thì cái vỏ thông mấy bạn mua vỏ thông size lớn size nhỏ gì vẫn được, nhưng mà lúc mà mua về trước khi trồng mấy bạn nhất định là phải đem rửa thật là nhiều với nhiều nước ấy. Cho cái nước nào mà cái nước của chúng ta nó trong trở lại thì mấy bạn mới đem trồng nha bạn. Tại vì cái vỏ thông này thì nó rất là dơ, bụi rất nhiều luôn. Mấy bạn bỏ vô mấy bạn rửa là mấy bạn sẽ thấy đó. Mình sẽ trồng nó cao hơn cái hành chậu này tí xíu. Mình sẽ trồng 2 cây thì mấy bạn tùy theo cái sở thích mấy bạn muốn để nghiêng, mà mấy bạn để như thế nào vẫn được. Ở đây nó có 2 cái chỗ chịu của cái kẹp cái cây vô để chịu cho cây lan đứng lại đó. Thì mấy bạn cứ xây như thế nào đó thì tùy mấy bạn. Và chúng ta cho vỏ thông vào. Cho nó bằng với cái gốc của cây lan nha các bạn. Này thì mình sẽ cho 2 cây này nó nghiêng ra mấy ngoài tí xíu, nghiêng ra hai bên ha. Thì cũng như mấy lần trước, vỏ thông này thì mấy bạn trồng thì mấy bạn cứ bỏ vô bình thường, rồi mấy bạn rổ giống vậy nè, cho nó dẻ xuống ha. Mấy lần trước mình có hướng dẫn mấy bạn rồi, trồng trong cái chậu sứ đó. Nếu mà cây lan của chúng ta mua về mà nó không có bị thối rễ mà mấy bạn mà cây lan đang có ngồng á, thì tốt nhất là mấy bạn không nên cắt, để nguyên cái phần dến đó. Tại vì cắt thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái phần dến, ảnh hưởng tới cái ngồng hoa, nó làm cho cây lan của chúng ta bị mất sức. Còn cái cây lan mà về mà bị thối rễ giống như thế này á, giống như 2 cây này của mình á, thì mấy bạn nhất định phải cắt bỏ cái phần rễ thối đó, loại bỏ tối đa cái phần rễ thối, nhưng mà chừa lại cái phần dến nhiều nhất có thể nha các bạn. Đó, sau khi mình trồng như thế này rồi thì mấy bạn sẽ để khoảng 2 đến 3 ngày hoặc là 4 ngày vẫn được ha, không tưới nước nha các bạn. Tại vì cái rễ lan của chúng ta nó đang bị thối và chúng ta mới cắt. Nếu các bạn tưới nước với phần dến này nè, cái phần dến này hồi nãy nó còn rất là ướt, các bạn tưới nước vô nữa cái nữa là nó sẽ bị thối luôn. Và cái phần cái ngồng bị gãy này thì nó không thể nào phục hồi được nữa, thì các bạn sẽ cắt luôn trong cái giai đoạn này. Tại vì trong cái giai đoạn này thì chúng ta sẽ không tưới nước, thì các bạn cắt thì nó sẽ không ảnh hưởng, không có bị thối. Còn cái lá thối này thì mấy bạn cũng phải cắt luôn nha các bạn. Nè, các bạn thấy nó mềm nè. Đó. Đây. Các bạn không cắt là nó thối, nó lây hết nguyên cây lan của chúng ta. Trồng những cái lan mà có nhiều dến như thế này thì mấy bạn hạn chế để ngoài trời mưa, để nó thông thoáng, có thể treo lên hoặc là để trên bàn vẫn được. Đây là mình trồng xong rồi nha các bạn. Mấy bạn vài ngày nữa mà khi nó bén rễ rồi thì mấy bạn có thể bỏ một ít rêu ở rìa ở ngoài đây nè, rìa ở ngoài cái chậu á, cho nó giữ ẩm cũng được. Còn cái này hiện tại thì cái cây của mình nó đang rất là ẩm ướt nên mình không có bỏ rêu, và mình sẽ treo nó lên để cho nó có cái đầu thông thoáng. Rồi thì nếu mấy bạn thấy thích và hợp lý ấy, thì hãy cho mình xin một like ha, một đăng ký kênh, để vài bữa mình chăm sóc những cái vòi hoa này nó nở coi nó đẹp hay không, thì mình sẽ quay lại tiếp một cái video chia sẻ cho các bạn ha. Nếu mà cây lan mấy bạn yếu quá thì các bạn có thể cắm những cái thanh ở bên đây để mà chịu nó lại nha bạn, để cho nó đừng có lung lay á.
Rồi, thì cô Sáu Mật mình cũng xin quay tí xíu cái video chia sẻ một cái cách trồng rất là đơn giản và xử lý đối với những cây lan đang có ngồng hoa nhưng mà mua về mà bị cái rễ nó bị thối nhiều quá. Rồi, cô Sáu Mật mình xin chào tạm biệt mấy bạn ha, hẹn gặp lại mấy bạn trong những video lần sau. Cái rễ này ở cái phần lá này thì nó không có phải nó hết bị thối rồi, nó đã khô rồi nên mình không có cắt nữa nha các bạn, mình sẽ chừa nó lại luôn, nó bị khô rồi. Còn nếu mà nó bị mềm như cái lá này á, mềm như cái lá này lúc nãy á, thì mấy bạn buộc phải cắt nó bỏ đó nha. Rồi chào tạm biệt, hẹn gặp lại mấy bạn trong những video lần sau.